Mới đầu thì mình cũng ok bỏ qua, nhưng mà sau đó thì người ta có câu là quá tam ba bận, thì sau đấy mình cảm thấy rất là khó chịu về điều này. Chào các bạn, mình là Dương, chào mừng các bạn trở lại với kênh của mình. Chủ đề vlog hôm nay sẽ nói về những điều mà mình không thích lắm về nước Anh. Nghe có vẻ hơi bóc phốt đúng không? Và có nhiều bạn sẽ không muốn nghe chủ đề này. Nhưng mà không có gì là hoàn hảo cả các bạn ạ. Và ở đâu cũng vậy thôi, luôn có điểm cộng và điểm trừ. Mình kể ra những điều này không phải là để đập tan giấc mơ đi Anh của bất cứ ai. Mình chỉ đơn giản là liệt kê ra những việc đơn giản từ cuộc sống hàng ngày của bản thân mình sau hơn 4 tháng ở Anh. Hãy cùng bắt đầu ngay với điều đầu tiên nhé. Điều thứ nhất, mình không biết các bạn khác như thế nào, nhưng mà thời tiết ở nước Anh thực sự là không dành cho mình các bạn ạ. Thời điểm mà mình đặt chân lên nước Anh là vào khoảng giao mùa giữa thu và đông, và thời tiết lúc nào cũng âm mưu, mây mù và mưa phùn, thực sự là rất khó chịu luôn. Ở Anh thời điểm này thì mặt trời mọc rất là muộn và lặn rất là sớm, tầm khoảng 3 giờ, 3 rưỡi chiều. Các bạn có thể tưởng tượng là khi các bạn học liền từ 9 giờ sáng đến 4 giờ chiều ở trường thì có thể các bạn sẽ không thể ánh nắng mặt trời luôn. Sau đó thì trời mưa, nhưng mà không chỉ là mưa một lúc thôi đâu, nó mưa phùn cả ngày, vừa ẩm ướt mà vừa bẩn nữa. Không dừng lại ở đó thì nó còn sợ chưa đủ thử thách đối với du học sinh chúng ta, nên là nó còn vừa mưa lại vừa gió to nữa. Và sau hơn một tuần mưa gió như thế thì mình đã hỏng gãy mất 5 cái ô. Và chính vì thế mình cũng đã hiểu lý do tại sao mà người dân Anh họ không có dùng ô khi trời mưa rồi. Và liên tiếp sau hơn 2 tuần như vậy thì mình đã lăn ra ốm và cảm cúm luôn. May là thời điểm 4 tháng trước là chưa có dịch bệnh corona, chính vì thế nên là mình không có bị cách ly luôn ở bệnh viện đấy các bạn. Nếu mà bạn nào có sức đề kháng yếu hoặc là hay cảm cúm ốm vặt giống như mình thì các bạn nên chuẩn bị sẵn tinh thần để chiến đấu với thời tiết sương mù ở nước Anh nhé. Còn bản thân mình thì hy vọng mùa hè đến thì thời tiết nó sẽ khá khẩm hơn, chứ không thì như thế này mình không thể nào mà chịu được cái tình trạng lúc nào mũi mình cũng tắc nghẹt như thế này nữa các bạn. Thật sự là rất khó chịu. Điều thứ hai, vòi nước ở bên Anh được chia tách hẳn ra thành 2 phần, một phần rất nóng và một phần rất lạnh. Mình luôn cảm thấy rất là phiền vì điều này. Đối với mình, mỗi một buổi sáng thức dậy là một cực hình, bởi vì khi nhiều lúc các bạn biết đấy, mình tỉnh dậy nhưng mà mình chưa có tỉnh ngủ hẳn và mình lơ ngã lơ ngơ đi vào vệ sinh đánh răng rửa mặt thì mình sẽ bị đánh thức bởi một ngụm nước cực nóng và bỏng rát lưỡi hoặc là cứng tay cứng miệng luôn. Tại sao nó lại không điều chỉnh được? Thực ra thì hiện tại có nhiều nhà, cũng có nhiều nơi đã có đi vòi nước điều chỉnh được 2 loại nước như vậy. Nhưng mà vẫn còn một số nhà vẫn còn dùng những cái hệ thống nước tách hẳn như vậy đó, nên có thể các bạn sẽ gặp tình trạng tương tự như mình. Điều thứ ba, đó là mình rất hay bị nhầm với người Trung Quốc. Tại sao? Tại sao cứ phải là người châu Á thì là người Trung Quốc? Trên mặt mình hiện lên 3 chữ gì? 3 chữ người Việt Nam các bạn ơi. Và thực sự đây không phải là trường hợp mà mỗi mình gặp phải đâu, mà rất nhiều du học sinh ở bên này gặp phải. Và để mình ví dụ cho các bạn biết thì khi mà đi ở trên đường á, hoặc là có thể vào các cửa hàng hoặc nhà hàng, thì rất nhiều thành phần trẻ trâu nhầm mình với người Trung Quốc và sau đó thì bắt chiếc và kiểu trêu chọc mình cái kiểu mà ni hảo. Sau đó thì nói chung là có những thái độ khá là không tốt. Mới đầu thì mình cũng ok bỏ qua, nhưng mà sau đó thì người ta có câu là quá tam ba bận, thì sau đấy mình cảm thấy rất là khó chịu về điều này. Mọi người cứ bảo là ở Việt Nam mới có trẻ trâu thôi, nhưng các bạn nhầm rồi. Ở đâu cũng có cả trẻ trâu cả thôi, nhưng mà chẳng qua trẻ trâu ở bên Anh thì ăn mặc và trông như là ngoại hình thì có vẻ trông rất là chanh xạ, nhưng thực ra thì đó, các bạn thấy đấy. Điều thứ tư, nguồn nước ở Anh chứa rất nhiều vôi. Khi mà ở Việt Nam da mình là thuộc thể loại da khô, và sau khi sang đây thì gặp thời tiết lạnh hanh thì nó đã lại càng khô rồi. Và sau khi mỗi ngày dùng nước chứa nhiều vôi như vậy thì da mình khô và nhiều lúc nó nứt nẻ ra rất là đau. Và không chỉ là da bị khô đâu các bạn, mà dùng nước chứa nhiều vôi còn làm cho rụng tóc nữa. Thời gian đầu mình bị rụng tóc nhiều đến mức mà mình tự nghĩ xem là liệu bản thân mình có bị ung thư hay không ấy các bạn. Trời ơi, mình rất là lo lắng, nhưng mà sau đó thì mình đã tìm hiểu và biết được nguyên nhân là do nước chứa rất nhiều vôi. Chính vì vậy là mình đã mua những sản phẩm dưỡng tóc cũng như là chống rụng tóc. Chứ nếu không thì mình lo sợ là khi mà mình về Việt Nam thì
ba mẹ mình, và bạn bè mình, người thân mình sẽ không nhận ra mình vì mình bị hói mất các bạn. Mình phải làm sao? Trời ơi! Oh my god! Điều thứ 5, khi mà ở Việt Nam ấy, nhà mình ở chung cư, chính vì vậy là mỗi tầng sẽ có một phòng đổ rác chung và mỗi một ngày thì vệ sinh tòa nhà sẽ thay rác liên tục. Nhưng mà ở Anh nó không như vậy các bạn ạ. Người ta chỉ đổ rác mỗi thứ 3 hàng tuần mà thôi. Và sẽ có 2 loại rác là rác thải sinh hoạt và rác tái chế. Thì nếu mà ví dụ tuần này họ đổ rác sinh hoạt thì tuần sau họ mới đổ rác tái chế. Chính vì vậy là nhiều lúc nó dẫn đến tình trạng quá tải rác, và khi mà các bạn đi trên đường, vỉa hè sẽ bắt gặp những thùng rác đầy hự á. Nó không được có mỹ quan môi trường một tí nào. Và điều thứ 6 chính là điều cuối cùng, đó chính là ở cái trời Tây này, ở cái nơi mà mình đang ngồi này thì nó không có vòi xịt vệ sinh huyền thoại mà nhà vệ sinh nào Việt Nam cũng có. Khi mà mình mới sang Anh ấy thì thực sự là mình luôn có một câu hỏi thắc mắc trong đầu là tại sao một đất nước văn minh như thế này và giàu có như thế này thì lại không hề có vòi xịt vệ sinh. Các bạn biết đấy, thì khi ở Việt Nam thì sẽ có 2 team, một team giấy và team vòi, thì mình thuộc team vòi. Vì theo mình thì khi mà dùng vòi á thì nó sẽ tiện hơn cho việc dọn dẹp, vệ sinh và cũng như là sạch sẽ hơn và thân thiện hơn với môi trường nữa. Thì mình không biết là có bạn nào có nỗi niềm giống như mình khi mà đi du học hay không? Nếu có thì hãy bình luận phía dưới để cho mình biết là mình không cô đơn nhá. Vậy cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video của mình. Đây là trải nghiệm của riêng mình khi sống và học tập tại đất nước phát triển này. Còn của các bạn thì sao? Hãy bình luận, chia sẻ ở phía dưới cho mình biết và mình sẵn sàng bôn dưa với các bạn nha. Vlog này đến đây là kết thúc. Hy vọng là các bạn thích video này. Nếu một ngày nào đó trong tương lai gần thì mình có thể sẽ làm một cái vlog về những điều mà mình thích thú và ấn tượng về đất nước Anh xinh đẹp này thì sao? Đừng quên like và đăng ký kênh để có thể theo dõi những video tiếp theo của mình nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.